Cuộc sống đôi khi mang đến những thử thách không thể lường trước, buộc con người phải lựa chọn giữa sợ hãi và lòng can đảm. Ở một vùng núi xa xôi, giữa thiên nhiên hoang dã, câu chuyện về một đứa trẻ bị bỏ rơi và những con người đã bảo vệ nó trở thành minh chứng cho tình yêu thương, lòng kiên trì và sự mạnh mẽ tiềm ẩn trong mỗi con người. Đây không chỉ là một câu chuyện về sự sinh tồn, mà còn là hành trình của một người mẹ, một gia đình và những sinh vật hoang dã đầy bí ẩn, tất cả đều bị ràng buộc bởi một sợi dây vô hình của số phận. Khung cảnh mở đầu, bình minh rạng rỡ trên những dãy núi Tây Bắc, nơi rừng sâu bao phủ trong màn sương trắng xóa, tạo nên một khung cảnh huyền bí và lạnh lẽo. Những tia nắng đầu tiên xuyên qua kẽ lá, phản chiếu trên những giọt sương còn vương trên cành cây, lung linh như những viên pha lê nhỏ. Không khí buổi sáng trong lành, mát lạnh, mang theo hương thơm dịu nhẹ của đất rừng, của hoa cỏ hoang dại, hòa quyện cùng tiếng chim hót líu lo vang vọng giữa không trung. Gió rít qua từng tán cây, mang theo hơi lạnh của buổi sớm, khiến những chiếc lá rừng khẽ rung lên như những lời thì thầm bí ẩn của thiên nhiên. Dưới chân núi, con suối nhỏ róc rách chảy qua những phiến đá xanh rêu phủ, tạo nên âm thanh êm dịu, hòa quyện vào bức tranh thiên nhiên hùng vĩ. Xa xa, những bản làng nhỏ lấp ló trong sương, mái nhà thấp thoáng giữa những dặng núi trùng điệp, tạo nên một vẻ đẹp bình yên, tĩnh lặng. Ông Minh, một người đàn ông trung niên đã quen với cuộc sống gắn bó cùng núi rừng, đang trên đường trở về sau một chuyến đi rừng. Trên vai ông là một bó thảo dược tươi xanh vừa hái được từ những triền núi cao. Đôi chân chai sạn của ông bước đi vững chãi trên con đường mòn quen thuộc, giữa bạt ngàn cây cối. Hôm nay, như bao ngày khác, ông đi kiếm thảo dược và săn bắt, nhưng đâu ngờ rằng một biến cố lớn sẽ thay đổi cả cuộc đời ông. Từng bước chân dẫm lên lớp lá mục, ông Minh thong thả đi qua những khúc quanh quen thuộc, nơi những vết chân cũ của ông đã hằn lên đất qua biết bao năm tháng. Ông thích những buổi sớm như thế này yên tĩnh, không có sự xô bồ của cuộc sống, chỉ có tiếng thiên nhiên thì thầm. Nhưng hôm nay, dường như có điều gì đó lạ thường. Một cảm giác bất an len lỏi trong lòng ông. Bỗng nhiên, một tiếng khóc yếu ớt vang lên giữa sự tĩnh mịch của rừng xanh. Tiếng khóc nhỏ bé, run rẩy như lời kêu cứu tuyệt vọng. Ông Minh khựng lại, tim đập mạnh. Lắng tai nghe thật kỹ, ông nhận ra tiếng khóc ấy phát ra từ một khoảng rừng rậm phía trước. Lưỡng lự trong giây lát, ông quyết định tiến lại gần, vạch những tán lá rậm rạp và chết lặng trước cảnh tượng trước mắt. Một đứa trẻ sơ sinh, da rẻ nhợt nhạt, nằm co ro dưới một gốc cây ẩm ướt. Hình hài bé nhỏ của nó như thể bị thiên nhiên nuốt chửng, trông vô cùng yếu ớt. Nhưng điều khiến ông bàng hoàng hơn cả là một con sói lớn đang đứng cạnh đứa trẻ. Đôi mắt vàng rực của nó phản chiếu ánh sáng mờ nhạt của bình minh, sắc lạnh và đầy bí ẩn. Lông nó xù lên, từng hơi thở phả ra trong không khí lạnh, như thể đang bảo vệ hay đang cảnh giác điều gì đó. Ông Minh nín thở. Ông không thể hiểu được vì sao một đứa trẻ lại xuất hiện ở nơi hoang vu này, và vì sao con sói lại không có vẻ gì là muốn tấn công. Không dám hành động vội vàng, ông Minh từ từ quan sát. Con sói không tiến lên, cũng không rời đi, mà cứ đứng đó, mắt vẫn dán chặt vào người đàn ông. Ánh mắt nó sắc bén nhưng lại có chút gì đó khác thường, không phải hoàn toàn hung dữ mà giống như một sự do dự. Ông Minh cầm chắc cây gậy trong tay, hơi khuỵu chân để sẵn sàng phản ứng nếu cần. Nếu con sói tấn công, ông phải bảo vệ đứa bé bằng mọi giá. Gió rừng thổi qua, mang theo hơi lạnh buốt, làm những chiếc lá khô lạo xạo dưới chân ông. Con sói khẽ động đậy, nhưng thay vì lao tới, nó lại từ từ lùi lại, đôi mắt vẫn dõi theo ông Minh. Rồi, như một quyết định đã định sẵn, nó quay người, lặng lẽ biến mất vào bóng tối của rừng sâu. Khoảnh khắc con sói khuất dần trong màn sương dày đặc, ông Minh mới dám thở phào nhẹ nhõm. Ông không hiểu vì sao nó lại rời đi mà không có bất kỳ hành động đe dọa nào. Phải chăng nó không có ý định làm hại đứa trẻ? Hay có một lý do nào khác khiến nó lảng tránh? Dù sao đi nữa, ông cũng không thể nấn ná lâu hơn. Ông vội vàng cúi xuống, bế đứa bé vào lòng. Làn da nhỏ bé lạnh buốt, đôi môi nhợt nhạt, những ngón tay co quắp lại vì cái lạnh thấu xương. Ông Minh cảm thấy một nỗi xót xa trào dâng trong lòng. Một sinh linh nhỏ bé như vậy, tại sao lại bị bỏ rơi giữa nơi hoang vu này? Ai là cha mẹ của đứa bé? Họ đã ở đâu khi con mình cần hơi ấm và sự bảo vệ? Không chần chừ thêm nữa, ông quấn đứa trẻ vào chiếc áo khoác dày của mình, kéo sát vào ngực để sưởi ấm, rồi cẩn trọng đặt chân lên con đường mòn trở về nhà. Ông không dám chạy nhanh, sợ làm đứa bé thức giấc hay khiến nó hoảng sợ. Nhưng trong lòng ông nóng như lửa đốt, từng bước đi càng lúc càng gấp gáp hơn. Trên đường về, ông Minh không ngừng tự hỏi liệu mình có thể làm gì cho đứa trẻ này. Ông và bà Hà tuy đã lớn tuổi, nhưng vẫn còn đủ sức để chăm sóc một đứa bé. Quan trọng hơn cả,
Ông không thể để mặc nó đối diện với cái lạnh và hiểm nguy của thiên nhiên. Nghĩ đến đây, ông Minh càng thêm quyết tâm. Khi về đến nhà, ông lập tức gọi bà Hà. Nhìn thấy ông bế một đứa bé trên tay, bà sững sờ. Nhưng khi thấy vẻ mặt nghiêm trọng của ông, bà không hỏi gì thêm, chỉ vội vàng đón lấy đứa trẻ, đưa vào trong nhà để chăm sóc. Ngọn đèn dầu được thắp sáng, căn nhà nhỏ ấm áp hơn bao giờ hết. Họ không biết tương lai sẽ ra sao, nhưng ngay lúc này, họ chỉ biết rằng đứa bé này cần được bảo vệ và yêu thương. Bước đầu chăm sóc đứa trẻ, bà Hà nhanh chóng đón lấy đứa bé từ tay ông Minh, cảm nhận hơi lạnh tỏa ra từ thân hình nhỏ bé ấy. Đứa trẻ vẫn chưa tỉnh, hơi thở yếu ớt. Ánh mắt bà thoáng chút hoảng hốt, nhưng rồi bản năng làm mẹ trỗi dậy. Bà vội vã lấy một chiếc khăn bông sạch, quấn quanh người bé, rồi đặt nó lên giường, gần lò sưởi. Ông đi nhóm thêm lửa đi, tôi sẽ chuẩn bị nước ấm để lau cho nó, bà Hà nói nhanh, giọng không giấu được sự lo lắng. Ông Minh gật đầu, bước nhanh ra góc bếp, ném thêm củi khô vào bếp lửa, khiến ngọn lửa bùng lên sáng rực. Trong lòng ông vẫn còn nhiều câu hỏi chưa có lời giải, nhưng ngay lúc này, điều quan trọng nhất là cứu đứa bé khỏi cơn nguy hiểm. Bà Hà cẩn thận cởi lớp khăn áo ẩm ướt trên người đứa bé, dùng nước ấm nhẹ nhàng lau từng ngón tay, ngón chân nhỏ xíu. Dưới ánh đèn dầu leo lét, bà nhận ra đứa trẻ có một vết bớt hình trăng khuyết nơi bả vai trái. Bà khẽ nhíu mày, nhưng rồi gạt suy nghĩ ấy sang một bên. Có lẽ cha mẹ nó cũng đang tìm kiếm khắp nơi, bà Hà lẩm bẩm, lòng dâng lên một cảm giác xót xa. Sau khi được lau rửa và thay một lớp vải sạch, đứa bé bắt đầu cử động nhẹ, đôi mắt khẽ hé mở, hàng mi mỏng manh run lên trong ánh sáng vàng vọt. Và rồi, một tiếng khóc vang lên, xé tan bầu không khí yên tĩnh của căn nhà nhỏ. Nó khóc rồi, ông Minh thốt lên, lòng nhẹ nhõm. Bà Hà vội vàng bế đứa bé lên, dỗ dành. Dù đã nhiều năm không còn chăm trẻ nhỏ, bà vẫn nhớ rõ những động tác dịu dàng ngày nào. Nhìn sinh linh nhỏ bé trong tay, bà không khỏi xúc động. Đứa bé đói, nhưng trong nhà không có sữa, chỉ còn lại chút cháo loãng. Bà lấy một cái thìa nhỏ, nhúng vào bát cháo, thấm một chút lên môi bé. Không biết bao lâu rồi nó chưa ăn, bà thở dài. Ông Minh ngồi xuống bên cạnh, mắt chăm chú nhìn đứa bé. Ông nghĩ đến con sói. Phải chăng con thú đó đã canh giữ đứa trẻ suốt thời gian qua? Nếu không, trong đêm lạnh giá như vậy, một đứa bé sơ sinh sao có thể sống sót? Những câu hỏi chưa lời giải. Sáng hôm sau, khi ánh mặt trời chiếu vào cửa sổ nhỏ, ông Minh và bà Hà vẫn chưa ngủ được bao nhiêu. Đứa bé đã yên ổn, nhưng cả hai vợ chồng vẫn còn nhiều trăn trở. Mình có nên báo với trưởng bản không? Bà Hà hỏi. Ông Minh im lặng một lúc rồi khẽ lắc đầu. Chúng ta cứ giữ nó lại một thời gian, chờ xem có ai đến tìm không. Nếu có người thân thật sự của nó, họ sẽ đi khắp nơi để tìm kiếm. Bà Hà gật đầu, nhưng trong lòng lại dâng lên một nỗi lo khác. Nếu cha mẹ đứa bé thật sự quay lại, liệu họ có đối xử tốt với nó không? Và nếu không ai đến nhận, liệu hai vợ chồng họ có thể nuôi nấng đứa bé đến lớn hay không? Ông định đặt tên cho nó là gì? Bà hỏi khẽ. Ông Minh nhìn đứa bé đang ngủ ngon lành trên chiếc chăn ấm áp, rồi chậm rãi nói. Gọi nó là An đi. Hy vọng sau này nó sẽ được sống một đời bình yên. Bà Hà mỉm cười, trong lòng chợt dâng lên một cảm giác dịu dàng. Cái tên An nghe thật ấm áp, như một lời cầu chúc từ tận đáy lòng. Một lần, trong lúc đi kiếm củi, ông thấy những dấu chân sói quanh nhà, nhưng dấu chân không dẫn đi xa mà chỉ vòng quanh một cách kỳ lạ. Như thể con vật đó vẫn còn lưu luyến, vẫn còn muốn bảo vệ thứ gì đó bên trong. Cảm giác bất an dần len lỏi vào tâm trí ông Minh. Ông không tin vào những chuyện thần bí, nhưng sự xuất hiện của con sói hôm trước, cùng với việc đứa trẻ vẫn sống sót sau một đêm giá rét, khiến ông không khỏi đặt câu hỏi. Liệu có một sự liên kết nào giữa đứa trẻ này và thiên nhiên hoang dã? Lời đồn từ bản làng. Vài ngày sau, khi ông Minh ra chợ mua ít nhu yếu phẩm, ông nghe được một câu chuyện từ những người dân trong bản. Họ nói rằng dạo gần đây, có một nhóm người lạ xuất hiện ở vùng này, lặng lẽ tìm kiếm thứ gì đó. Có khi nào họ đang tìm đứa bé? Ông Minh chợt nghĩ. Nếu đúng như vậy, thì họ là ai? Họ thật sự là cha mẹ ruột của đứa trẻ hay là những kẻ có ý đồ xấu? Một linh cảm không lành chợt dâng lên trong lòng ông. Ông phải tìm hiểu rõ chuyện này trước khi quyết định giao An cho bất kỳ ai. Những ngày tiếp theo, ông Minh cảm nhận được sự bất an ngày càng rõ rệt. Dù người lạ chưa trực tiếp tiếp cận ông, nhưng họ xuất hiện trong bản, dò hỏi về một đứa trẻ mất tích, khiến không ít người dân trong làng đồn đoán. Một số người nói họ là người nhà của đứa bé, số khác lại thì thầm về một nhóm người có mục đích bí ẩn.
Bà Hà ngày càng lo lắng. Bà dành nhiều thời gian hơn để ở bên An, luôn giữ cậu bé trong tầm mắt. An giờ đã khá hơn, đôi má đã có sắc hồng, ánh mắt tròn xoe ngây thơ nhưng đôi lúc lại có một vẻ trầm tư lạ lùng. Một đêm nọ, khi trời tối hẳn, ông Minh ngồi bên bếp lửa, đôi mắt trầm ngâm nhìn ra ngoài cửa. Gió đêm lạnh lẽo thổi qua khe cửa, mang theo âm thanh kỳ lạ từ rừng sâu. Đột nhiên, từ xa vọng lại tiếng sói tru dài, kéo dài như một lời cảnh báo. Ông đứng bật dậy, mở cửa nhìn ra ngoài. Dưới ánh trăng mờ nhạt, ông thoáng thấy một bóng đen lướt qua rìa rừng. Không rõ đó là người hay thú, nhưng linh cảm mách bảo ông rằng có kẻ đang theo dõi nhà mình. Lời cảnh báo từ người già trong làng. Hôm sau, ông Minh quyết định tìm gặp cụ Lương, một người già nhất trong làng, người từng kể nhiều câu chuyện truyền thuyết về vùng núi này. Khi ông đến, cụ Lương đang ngồi bên bậc thềm, đôi mắt già nua lấp lánh một vẻ hiểu biết sâu sắc. Tôi biết ông muốn hỏi về điều gì, cụ nói chậm rãi. Không phải chỉ mình ông nhận ra, mà cả núi rừng cũng đang cảnh giác. Ông Minh ngồi xuống, chăm chú lắng nghe. Cụ Lương tiếp tục. Cậu bé ấy, có thể không phải là một đứa trẻ bình thường. Ngày trước, có một bộ tộc cổ sống sâu trong rừng. Họ có mối liên kết mạnh mẽ với thiên nhiên. Họ nói rằng sói không chỉ là kẻ săn mồi, mà còn là người bảo hộ. Và đôi khi, có những đứa trẻ sinh ra mang dấu ấn của rừng. Những đứa trẻ ấy thường được bảo vệ bởi loài sói. Ông Minh giật mình. Ông nhớ đến ánh mắt con sói đêm đó, không hung dữ, mà như đang bảo vệ điều gì đó. Vậy, những kẻ trong làng tìm đứa bé có liên quan đến bộ tộc đó không? Ông Minh hỏi. Cụ Lương trầm ngâm, rồi lắc đầu. Tôi không biết chắc, nhưng một điều tôi có thể khẳng định, đứa trẻ này là đặc biệt, và những người đang tìm nó, có thể không phải ai cũng có ý tốt. Cuộc đụng độ đầu tiên. Sau cuộc trò chuyện với cụ Lương, ông Minh càng quyết tâm phải bảo vệ An. Nhưng chỉ vài ngày sau, sự lo lắng của ông trở thành hiện thực. Hôm đó, khi ông Minh đang trên đường về nhà sau một chuyến đi chợ, ông phát hiện có hai người đàn ông lạ mặt đứng trước cửa nhà mình. Một người cao lớn, gương mặt góc cạnh, ánh mắt sắc lạnh. Người còn lại gầy gò hơn, nhưng đôi mắt không kém phần nguy hiểm. Bà Hà đứng ở cửa, ôm chặt An vào lòng, đôi mắt hoang mang. Ông Minh bước nhanh về phía họ. Các anh tìm ai? Ông Minh cất giọng cứng rắn. Người đàn ông cao lớn nở một nụ cười nhạt. Chúng tôi chỉ tìm một thứ thuộc về chúng tôi. Ông có thể giao nó ra một cách dễ dàng, hoặc làm mọi chuyện trở nên phức tạp hơn. Ông Minh siết chặt nắm tay, tim đập mạnh. Ông biết ngay họ đang nói về An. Tôi không biết các anh đang nói gì. Ông đáp, cố giữ bình tĩnh. Đây là con trai tôi. Người đàn ông gầy khẽ cười khẩy. Một đứa bé bị bỏ rơi giữa rừng sâu, mà ông lại nhận nó là con mình ư? Ông nghĩ rằng có thể che giấu sự thật sao? Bà Hà ôm chặt An hơn, giọng bà run lên. Đứa bé này là do trời ban. Chúng tôi không có ý định giao nó cho bất cứ ai. Người đàn ông cao lớn thở dài, lùi một bước. Vậy thì chúng ta sẽ còn gặp lại, hắn nói, giọng đầy ngụ ý. Nhưng lần sau, có thể chúng tôi sẽ không nói chuyện nhẹ nhàng như vậy nữa. Nói xong, cả hai quay người bỏ đi, để lại không khí căng thẳng bao trùm căn nhà nhỏ. Nguy cơ tiềm ẩn. Sau lần chạm mặt đó, ông Minh biết rằng họ không thể tiếp tục sống một cách bình yên nữa. Ông hiểu rõ, những kẻ đó không phải người bình thường. Họ biết về An, về nguồn gốc của cậu bé, và có thể đang muốn chiếm đoạt thứ gì đó mà ông vẫn chưa hiểu hết. Ban đêm, ông Minh ngủ không yên. Ông để một con dao bên cạnh giường, luôn sẵn sàng bảo vệ gia đình mình. Bà Hà ngày càng lo lắng, bà sợ một ngày nào đó, những kẻ lạ mặt kia sẽ quay trở lại, mang theo sự nguy hiểm thật sự. Trong khi đó, An vẫn vô tư cười đùa, nhưng đôi lúc, cậu bé lại nhìn ra cửa sổ với ánh mắt xa xăm, như thể cậu biết có một thứ gì đó đang đợi mình ngoài kia. Sự thật dần được hé lộ. Bà Hà siết chặt tay vào vạt áo, đôi mắt dao động khi nhìn người phụ nữ lạ mặt đang đứng trước cửa. Ông Minh đứng bên cạnh, gương mặt ông bình tĩnh hơn, nhưng sâu thẳm trong lòng cũng dậy lên những câu hỏi khó giải đáp. Cô nói đây là con cô. Ông Minh cất giọng trầm, đôi mắt quan sát từng biểu cảm của người phụ nữ. Cô gái gật đầu, nước mắt lăn dài trên gò má hốc hác. Giọng cô khàn đặc, như đã trải qua biết bao ngày tháng tuyệt vọng. Tên tôi là Lan. Đó là con trai tôi. Tôi không hề muốn bỏ rơi nó. Bà Hà run run siết chặt bàn tay. Cảm xúc trong bà đan xen giữa thương cảm và hoài nghi. Vậy vì sao đứa bé lại bị bỏ rơi giữa rừng sâu? Giọng bà Hà khẽ nhưng đầy sức nặng. Lan cúi đầu, đôi vai cô run lên.
Rồi, như thể đã không còn gì để che giấu, cô kể lại câu chuyện của mình. Quá khứ đầy nước mắt. Lan sinh ra và lớn lên ở một ngôi làng nhỏ cách đây vài dãy núi. Cô từng có một cuộc sống bình dị, cho đến khi cô gặp Trung, một gã đàn ông có vẻ ngoài hào nhoáng nhưng bản chất lại đầy thủ đoạn. Ban đầu, Trung tỏ ra là một người yêu thương cô, nhưng khi cô mang thai, gã bắt đầu thay đổi. Hắn không muốn đứa bé ra đời. Hắn nói tôi phải bỏ con, rằng đứa trẻ sẽ cản trở tương lai của hắn. Lan nghẹn ngào kể. Nhưng cô không thể làm thế. Dù sợ hãi, dù bị giày vò bởi những lời đe dọa của Trung, Lan vẫn quyết định giữ con. Nhưng đến khi đứa trẻ chào đời, Trung trở nên hung bạo hơn. Hắn đánh đập cô, đe dọa sẽ lấy đứa bé đi nếu cô không làm theo lời hắn. Tôi biết mình không thể bảo vệ con. Tôi chỉ còn một cách duy nhất. Tôi bỏ trốn. Giọng Lan vỡ òa. Trong một đêm mưa gió, Lan ôm con chạy vào rừng, hy vọng có thể tìm được một nơi an toàn. Nhưng khi đến giữa rừng sâu, cô kiệt sức. Cô biết mình không thể tiếp tục chạy được nữa. Cô đặt con xuống, cầu nguyện rằng trời đất sẽ che chở cho nó. Rồi cô chạy đi, đánh lạc hướng những kẻ đang truy đuổi. Tôi định quay lại, nhưng khi trở về, con tôi đã biến mất. Lan bật khóc. Bà Hà và ông Minh đứng trước quyết định lớn. Câu chuyện của Lan khiến không khí trong căn nhà nhỏ trở nên nặng nề. Ông Minh nhìn bà Hà, còn bà Hà thì ôm chặt An trong lòng. Cô có biết từ lúc chúng tôi tìm thấy thằng bé đến nay đã bao nhiêu chuyện xảy ra không? Giọng ông Minh nghiêm nghị. Lan ngước mắt lên, đôi mắt cô đầy tuyệt vọng. Tôi biết hai người đã cứu con tôi, nhưng tôi là mẹ nó. Tôi không thể sống thiếu nó được. Bà Hà siết chặt An hơn. Bà đã coi đứa trẻ như con mình. Mỗi ngày trôi qua, tình yêu của bà dành cho nó càng sâu đậm. Ý nghĩ phải trả lại đứa bé khiến lòng bà quặn thắt. Nhưng cô có thể chăm sóc cho nó không? Bà Hà nói, giọng bà lạc đi. Cô có thể cho nó một cuộc sống tốt đẹp hơn không? Lan im lặng. Cô hiểu ý của bà Hà. Cô đã không thể bảo vệ con mình trước đây. Liệu bây giờ cô có thể? Tôi sẽ làm mọi thứ có thể. Lan nói, nhưng giọng cô cũng đầy do dự. Ông Minh thở dài, rồi ông nhìn thẳng vào mắt Lan. Chúng tôi không thể quyết định ngay lập tức. Cô hãy ở lại làng một thời gian. Nếu cô thực sự muốn nhận lại con, hãy chứng minh rằng cô có thể nuôi dạy nó tốt. Lan gật đầu, dù đôi mắt cô ngập tràn nỗi lo âu. Nhưng nguy cơ vẫn còn đó. Những ngày sau đó, Lan ở lại làng, cố gắng tiếp cận An. Cô giúp bà Hà trong việc chăm sóc đứa trẻ, nấu nướng, làm việc vặt trong nhà. Nhưng An vẫn bám lấy bà Hà nhiều hơn. Cậu bé đã quen với hơi ấm của bà, với giọng nói dịu dàng của bà. Trong khi đó, ông Minh vẫn để mắt đến những người lạ mặt trong làng. Ông biết rằng Trung sẽ không dễ dàng bỏ qua. Hắn có thể quay lại bất cứ lúc nào. Và rồi, điều đó đã đến. Một đêm nọ, khi cả nhà đang say giấc, ông Minh nghe thấy một tiếng động lạ ngoài sân. Ông nắm chặt con dao săn của mình, bước ra ngoài. Dưới ánh trăng, ông nhìn thấy hai bóng người lấp ló trong bụi rậm. Một giọng nói quen thuộc vang lên. Tao đã nói rồi, tao sẽ quay lại. Đó là Trung. Trung muốn cướp lại đứa bé. Một đêm nọ, khi cả nhà đã chìm vào giấc ngủ, ông Minh chợt giật mình tỉnh giấc bởi một âm thanh lạ. Tiếng bước chân rón rén ngoài sân, kèm theo tiếng sột soạt của lá khô bị dẫm nát. Ông lặng lẽ rời khỏi giường, tay nắm chặt con dao săn luôn để sẵn bên cạnh. Ông Minh khẽ mở cửa, nhìn ra khoảng sân lờ mờ dưới ánh trăng. Một bóng người đang lẩn khuất sau bụi rậm, đôi mắt sắc lạnh ẩn hiện trong bóng tối. Ông Minh nhận ra ngay đó là Trung. Tao đã nói rồi, tao sẽ quay lại. Giọng hắn vang lên, trầm thấp nhưng đầy đe dọa. Trung không đi một mình. Đi cùng hắn là hai gã đàn ông lạ mặt, gương mặt đầy sẹo, ánh mắt như thú săn mồi. Trả lại đứa bé, rồi mọi chuyện sẽ đơn giản hơn cho ông bà. Trung nhếch mép, giọng điệu đầy ngạo mạn. Ông Minh siết chặt nắm đấm, ánh mắt rực lên sự kiên quyết. Sau những ngày tháng chăm sóc An, ông không thể để đứa trẻ rơi vào tay kẻ độc ác như Trung. Đứa bé không phải món hàng để các người đến đòi. Giọng ông Minh chắc nịch. Trung cười khẩy, rồi ra hiệu cho một tên đàn em bước tới. Gã lôi ra một con dao nhỏ, ánh thép lóe lên trong đêm. Vậy thì đừng trách tao dùng cách mạnh tay hơn, Trung nói, giọng hắn lạnh lẽo. Bên trong nhà, bà Hà và Lan cũng đã thức giấc. Lan run rẩy, ánh mắt đầy hoảng sợ khi nghe thấy giọng nói của Trung. Cô ôm chặt An vào lòng, nước mắt lăn dài. Bà Hà nắm lấy tay cô, siết nhẹ như để trấn an. Chúng ta sẽ không để hắn lấy đi con đâu, bà thì thầm. Ngay lúc đó, một tiếng tru dài vang lên từ rừng sâu. Tiếng sói,
mạnh mẽ và dữ dội. Trung và đồng bọn thoáng chững lại, ánh mắt đảo quanh trong lo lắng. Trong bóng tối, có những cặp mắt vàng rực đang theo dõi. Một con sói, không chỉ một, mà có nhiều hơn một con đang tiến lại gần. Ông Minh nhận ra điều này. Ông cất giọng cứng rắn. Các người nên rời khỏi đây khi còn có thể. Đây không phải là nơi các người có thể tùy tiện muốn làm gì thì làm. Trung nghiến răng, nhìn quanh lần nữa. Hắn không sợ người, nhưng có vẻ như những con sói kia không phải là điều hắn có thể đối phó. Cuối cùng, sau một thoáng lưỡng lự, hắn ra hiệu cho đàn em lùi lại. Tao sẽ quay lại. Đừng nghĩ tao sẽ từ bỏ dễ dàng. Hắn gằn giọng rồi lùi dần vào bóng tối, biến mất giữa rừng sâu. Ông Minh hít một hơi thật sâu, nhìn về phía rừng. Lũ sói vẫn ở đó, lặng lẽ canh chừng. Phải chăng chúng đang bảo vệ đứa bé này? Có lẽ, câu chuyện về An còn nhiều điều chưa được khám phá. Nhưng có một điều ông Minh biết chắc, cuộc chiến này chưa kết thúc. Lan đứng giữa hai ngã rẽ. Lan ngồi bên cạnh An, mắt cô dõi ra khoảng rừng xa xa, nơi bóng tối dày đặc như đang che giấu những bí ẩn mà cô vẫn chưa thể đối diện. Sau cuộc chạm trán với Trung, cô hiểu rằng nếu không đứng lên bảo vệ con mình, cô sẽ mãi mãi bị trói buộc bởi nỗi sợ hãi. Bà Hà nhẹ nhàng đặt tay lên vai Lan, giọng bà dịu dàng nhưng chắc chắn. Con không thể trốn chạy mãi. Nếu thực sự muốn giữ lấy con mình, con phải đứng lên và chiến đấu. Lan nhìn đứa trẻ đang ngủ say trong vòng tay mình. Cô nhớ đến những ngày tháng sống trong lo sợ, bị Trung kiểm soát, bị hành hạ cả về thể xác lẫn tinh thần. Nhưng khi nhìn thấy ánh mắt An, cô nhận ra rằng không còn đường lùi nữa. Quyết định đã được đưa ra. Lan bắt đầu tập luyện. Với sự hướng dẫn của ông Minh, cô học cách sử dụng dao găm để tự vệ, học cách ẩn nấp và bảo vệ bản thân trong tình huống nguy hiểm. Dù cơ thể mỏng manh và yếu ớt, nhưng ý chí của cô ngày càng trở nên mạnh mẽ. Một đêm nọ, khi tất cả đều đang say ngủ, Lan lặng lẽ bước ra sân, nhìn lên bầu trời đầy sao. Cô biết rằng Trung sẽ quay lại. Và lần này, cô sẽ không còn là cô gái yếu đuối ngày nào nữa. Sáng hôm sau, Lan cùng ông Minh và bà Hà bàn bạc kế hoạch. Họ biết rằng Trung không dễ dàng từ bỏ, nhưng lần này, họ sẽ không chỉ phòng thủ, họ sẽ chủ động đối mặt. Và khi bóng đen một lần nữa xuất hiện bên ngoài ngôi nhà, Lan đã sẵn sàng. Kết thúc câu chuyện, Trung quay lại vào một đêm trăng sáng, lần này hắn mang theo nhiều đàn em hơn. Nhưng Lan đã không còn là cô gái yếu đuối của ngày xưa. Với sự hỗ trợ của ông Minh và bà Hà, cô dũng cảm đứng lên bảo vệ con mình. Khi Trung và đồng bọn tiến vào, Lan đã sẵn sàng. Cô không còn sợ hãi. Khi cuộc đối đầu nổ ra, ông Minh và bà Hà hợp sức chống lại những kẻ tấn công. Nhưng điều bất ngờ nhất chính là sự xuất hiện của bầy sói. Chúng xuất hiện từ bóng tối, rít lên những tiếng cảnh báo đáng sợ. Ánh mắt của chúng không chút khoan nhượng, và khi Trung cố lao đến chỗ Lan và An, bầy sói đã nhanh chóng bao vây. Trung hoảng loạn, nhận ra rằng mình không có cơ hội. Hắn và đồng bọn phải bỏ chạy trong sợ hãi, để lại sự thất bại nặng nề. Khi chúng biến mất vào bóng tối, Lan ôm An vào lòng, nước mắt chảy dài, nhưng lần này không phải vì sợ hãi mà là vì hạnh phúc. Sau đêm đó, Lan quyết định ở lại bản làng, bắt đầu một cuộc sống mới. Cô không còn là người phụ nữ yếu đuối chạy trốn quá khứ nữa. Cô đã tìm thấy sức mạnh của mình, tìm thấy một gia đình thực sự. Ông Minh và bà Hà tiếp tục nuôi dưỡng An như con ruột, còn Lan dần dần xây dựng cuộc sống riêng nhưng vẫn luôn gần gũi bên con mình. Thời gian trôi qua, An lớn lên khỏe mạnh, luôn mang trong mình tinh thần dũng cảm và tình yêu thương của những người đã bảo vệ cậu. Và từ trong rừng sâu, đôi khi tiếng tru của bầy sói vẫn vang vọng, như một lời nhắc nhở rằng những kẻ trung thành luôn dõi theo, bảo vệ những gì quý giá nhất. Câu chuyện khép lại với hình ảnh một buổi sáng bình yên, nơi An cùng Lan, ông Minh và bà Hà đứng trước hiên nhà, ngắm nhìn rừng núi Tây Bắc dưới ánh nắng vàng rực rỡ. Họ biết rằng, dù thử thách đã qua, nhưng tình yêu và lòng can đảm sẽ luôn là điều không bao giờ mất đi. Ý nghĩa câu chuyện. Câu chuyện không chỉ là một hành trình sinh tồn mà còn là một bài học về tình yêu thương, sự kiên trì và lòng dũng cảm. Ông Minh và bà Hà đã chứng minh rằng tình cảm gia đình không chỉ đến từ huyết thống mà còn từ sự yêu thương vô điều kiện. Lan, từ một người phụ nữ yếu đuối và bị áp bức, đã tìm thấy sức mạnh để bảo vệ con mình, khẳng định quyền làm mẹ không chỉ bằng máu mủ mà còn bằng sự hy sinh và nghị lực. Bầy sói, dù hoang dã, lại đại diện cho sự bảo vệ và lòng trung thành. Chúng xuất hiện không phải để đe dọa mà để nhắc nhở rằng thiên nhiên cũng có cách riêng để bảo vệ những gì quý giá nhất. Trung và những kẻ xấu xa đại diện cho những thử thách mà con người phải đối mặt trong cuộc đời, nhưng khi có lòng dũng cảm và sự đoàn kết,
cái ác sẽ không bao giờ chiến thắng. Câu chuyện kết thúc với sự bình yên nhưng không hề nhạt nhòa. Nó để lại trong lòng người đọc một bài học rằng cuộc sống luôn đầy rẫy những khó khăn, nhưng chỉ cần có niềm tin, lòng yêu thương và sự kiên cường, con người sẽ luôn tìm thấy ánh sáng, bất kể bóng tối có dày đặc đến đâu.